Bánh nào là mình được giao, bánh nào là cô làm? Chỉ có bánh bánh mấy cái bánh bèo là cô gái lấy thôi, còn Dạ. mấy kia là cô ấy tự làm hết. Dạ. Chan nước mắm luôn không? Chan luôn. Tự làm hết. Ôi ngon quá. Đồ chua mỡ hành đâu có gì cũng phải tự làm nó mới ngon. Dạ. Chứ mình Hi, xin chào cả nhà. Gia Phú rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với phim Food Travel. Thì bữa nay là buổi trưa, Phú cũng mới ăn cơm sơ sơ xong. Trưa ngày hôm nay chúng ta sẽ luồn vô trong hẻm, chúng ta đi ăn những món bánh và ăn chè tráng miệng để thay đổi khẩu vị. Một cái hàng bánh ở trong đây rất là đậm chất Sài Gòn và mình ăn ở trong sâu trong hẻm nữa. Hẻm Phú đang đi là hẻm Hoàng Hoa Thám 211. Đây, địa chỉ ngày hôm nay là 211/116 Hoàng Hoa Thám nha. Đây là hàng bánh của cô gái. Thôi, mời cả nhà chúng ta sẽ vào trong tìm hiểu. 7 ngày cô sẽ bán mỗi món khác nhau tí xíu. Đừng quên like, share cũng như là ấn nút đăng ký nha. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Đây, bạn mèo kìa. Đây, xin giới thiệu với cả nhà. Đây là menu mỗi ngày của cô gái. Thứ ba là bánh bèo, chè khoai môn, rau câu dừa. Thứ tư là cũng là bánh bèo luôn, chuối xào dừa. Đây, bánh khọt thì chỉ có, nói chung là bánh khọt là từ thứ năm đến là thứ năm với chủ nhật. Riêng ngày 15 và mùng 1 là cô bán bún xào chai. Đây, cô bán bánh nè. Giới thiệu với mọi người, đây là cô gái. Đây, cô gái là có mặt trên từng cái ấy rồi phải không? Dạ. Con thấy cô để bánh bèo nhưng mà mình vẫn bán tới 3 loại luôn hả cô? Đúng rồi, bán 3 thứ. Có bữa bánh bột lọc nữa mà mấy bữa nay bánh bột lọc chưa có dao. Chưa có dao. Này, ở đây là có bánh ít trần, bánh bèo, và bánh đúc. Cái cam là cái này là củ sắn. Củ sắn luôn cô. Làm cho nó đẹp đẹp. Dạ. Đây, 3 loại bánh. Bánh bèo thì cô không có để cái đậu xanh lên sẵn. Cái này là bánh bèo bò to. Một phần anh ăn cái gì bánh nước trần hả anh? Dạ. Không có lấy mỡ hành. Đây chè. Chà quên rồi, xin lỗi. Em sao mà Chè khoai môn, rau câu. đây có liền. Đã người ta sợ. Đã người ta sợ người ta giận. Bánh bèo không mấy cái gái. Bánh bèo không hả? Dạ. Mấy cái, 5 cái. 5 cái bánh bèo với miếng chả vô. Thôi đừng lấy chả. Không có lấy chả. 5 cái đây ha. Dạ, em không có cho chả đi làm đi. Ơi cha. Này. Em đi ra bán phụ. Dạ, xin ly nước trà đá luôn. Nước trà đá được không? Vô nhà cho cái ca nước của Chung là quầy của cô cũng nhỏ gọn thôi cả nhà. Như mình ngồi ở đây là mình cũng có thể ăn ngay tại chỗ này luôn. Và có một bàn ngồi bên kia. Đó. Sáng này nó chở tôi đi về bên kia. Ai chở? Có. Đặt lên trên hả? Bé hả? Nó xuống nữa hả? Nó xuống nó lấy đồ.
kẹo khoai môn. Giờ hai mẹ con gặp nhau kiểu vậy thôi. Dạ em cảm ơn anh. Cái này là Đây sao? một khán giả kênh. Anh cái này là sao? lấy bếp chặt không? Anh nó tròn không? Để chặt kìa. Đây, hấp Chặt không? cho cây chả luôn, cho miếng chả vô quên. Đây. Vậy đó, mấy cái bánh trần đây để Thuận biết. 3 cái 4 5 cái trần với miếng chả đi, 15.500 lấy có 15.000 thôi. Thấy không? Trời chè nhìn ngon quá à. Chè Khoai môn này là ngon dữ lắm á con. Ủa mà con thấy là mình sau các ngày đó mình bán bánh nhưng mà mùng 1, 15 mình lại bán bún xào luôn. Mình không bán, sao mình không bán bánh chay luôn? Dữ nữa. Không bán chay kìa. Đắt dữ nữa. Không cho bản mã cho nó đàng hoàng tử tế điều kêu á. Làm nó lớn đi ra. Ơi gì? Gì đâu mà. Nó cứ sụ hoài à ha. Cái này làm rụng nụ hết trơn á. Cái làm sao? Ở chơi hồi xưa không có thằng kia tới review á. Dạ. Con đúng không? Nhiều lắm. Mới bữa rằm này là mới bữa cái khai trương cái bán cái thằng nó làm ra nữa. Quên nữa. Nước mắm cay luôn hả? Cái Gan đó ta. là Dạo này gan ha. Rồi, con phỏng vấn cô gái tí xíu nha. Cái chèo này mình bán bao nhiêu một chén cô gái? 7.000 con. 7.000. Rồi rau câu cũng vậy thấy không? Câu có 5.000. Rau câu 5.000 thôi. Này, còn cái bánh này một loại nhân thì Bánh bèo một dĩa đủ thứ. Dạ. Giá luôn là 20. 20. 20 một hộp đó con. Dạ, còn như nãy có thấy chú ăn một dĩa bánh ít luôn là Cái đó còn 6 cái giúp chồng có 15.000. 15.000 thôi. Chung là giá bánh là từ 15 20. Đúng rồi, từ Dạ. 20 tùy theo. Tùy theo. Cái này là tôm cháy phải không con? Đúng rồi. Như con cô bán là coi như là 2 giờ là cô dọn ra cô bán đúng không cô? Đúng rồi, 2 giờ bắt đầu dọn ra. Đồ chai là hết sớm lắm, còn món này là chắc Bánh cũng khọt cũng bán hết sốt nữa con. dạ. Ừ. 2 tiếng là hết thôi. Hơn 2 tiếng chứ không phải là 2 tiếng đâu. Kéo dài vậy. Đôi khi Dạ. bánh khọt hết nhưng mà món chè, món đồ tùm lum đó. Dạ. Cô gái bán nhiều món, 3 thứ luôn mà. Dạ. Nói chung là thường là bánh hết trước chè, Cũng tùy. cũng tùy. Đó. Hai cái rau câu. 2 bịch chè, 2 cái rau câu luôn. Ơi bữa nay là ăn hết 3 món luôn nè. Cái rau câu. Làm nước mắm này rồi chị làm đi. Mình bán ở đây bao nhiêu năm mà cô gái? Cô gái bán chắc cũng gần được 40 rồi đó con. 40 năm. Wow. 40 năm vậy mà con học Hoàng Hoa Thám mà đến giờ gần thời gian dạo gần đây mới biết. Hồi xưa cái đường này nó chưa có làm. Dạ. Thành thử ra cũng ít người đi. Bây giờ cái đường người ta làm lại rồi thì nhiều người đi. Dạ. Thì mình mới bán được. Như vậy đó. Nó trong cái tường đi, tường nó đi. Đấy. Chuẩn bị ăn rồi cả nhà ơi. Chị ơi mấy cái rau câu nữa chị. Dạ. Rồi mời cả nhà xem. Đây là dĩa của mình. 3 loại bánh 20.000 đúng không? Có chả luôn. Đấy, bánh bèo, bánh ít trần. Bánh nào là mình được giao, bánh nào là cô làm? Chỉ có mấy cái bánh bèo là cô gái lấy thôi, còn Dạ. mấy cái kia là cô gái tự làm hết. Dạ. Cho nước mắm luôn không? Chan luôn. Tự làm hết. Ôi ngon quá. Đồ chua mỡ hành đâu có gì cũng phải tự làm nó mới ngon. Dạ. Chứ mình lấy lại thì nó không được xuất sắc. Rồi dĩa bánh bèo của con. Dĩa bánh bèo. Chén chè nữa phải không? Dạ. Con trai bánh bèo không hay đủ thứ con trai? Đủ thứ luôn đi. Dạ thì cái bánh đúc nữa chị. Ăn chả không chị? Có ăn chả không? Dạ đầy đủ. Đầy đủ rồi. Nhưng mà con đừng bận món hành. Dạ. Rau câu thì chị thấy là rau câu. Dạ rau câu. Cái rau câu dừa đó chị. 5.000 chén thôi. Giấy chùi miệng đây anh ơi. Dạ. Cho anh 5 chén. Để Dạ. mình bỏng luôn sao. Đó, có chè thôi. Gì vậy? Quay cái này nè. Mày quay mày ăn được đâu mà mày nói? Ủa vậy này của ai? Cái đó của tao, lát hồi mày mua cái khác. Đó, trời ơi, đây là gì 20.000 cả nhà ơi. Chè chuối. Ủa lộn, chè khoai môn. Rồi, thì bây giờ Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà, cô chú anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức bánh bèo núp hẻm của cô gái.
Ok. Đó, 2 giờ chiều là bán nha. Menu hồi nãy là mình có quay rồi đó, cả nhà nắm thích cái món nào ngày hôm đó mình đi nha. Buổi trưa nếu mà ai mà lỡ mà ngán cơm mình bỏ bữa thì mà thèm thèm như vậy thì đi vô đây làm một dĩa này với lại miếng chè nha. Mà mình nghĩ thì trong đây, địa điểm trong đây thì chắc sẽ được sự ưa thích của các cô, các chị và các bạn nữ. Trời ơi. Cái món này nó ngon là nhờ cái nước mắm, mà đặc biệt là nó ngon hơn nữa là nhờ lúc mà cái nước mắm á mà nó thấm những cái như là cái bột tôm cháy á, nó trời hấp vô, nó mặn mặn ngọt ngọt, nó thơm thơm của mùi tôm. Rồi cái bánh đúc, cái bột của bánh này ở đây á thì sẽ không quá dính nhưng cũng không quá nhão, giòn giòn, độ chắc chắc của cái bột hấp vô. Cái này có thêm bánh mì dụng nữa, ok ha. Nhưng mà 20.000 là cũng nhiều rồi đó. Đây bèo bự. Bèo hết. Rất lẹ. Bán có 2 tiếng. 2 tiếng thì hết, có thể hết bánh thôi. Nói chung là dao động 2-3 tiếng là hết á. Trên Google nó để 1 tiếng bán từ 2 giờ cho đến 3 giờ. Vậy là mấy lúc đông là 1 tiếng hết đi nha. Đi mình nên đi sớm. Cái bánh bèo này thấy bự không? Nhưng mà ăn nó lớp đậu xanh nó bùi, nó béo béo, mà cái bánh nó giòn giòn, bột giòn, dạng giòn mềm đó nha. Là mình còn cái để ăn miếng đồ chua đó, thanh tẩy vị đó. Đúng không? Xỉa cái nào? Đây, có mít chần, chan lên, Xỉa chan lên. Bây giờ là với 20.000 chúng ta sẽ được 3 cái bánh bèo, 2 cái bánh đúc. Đó, đấy, còn miếng chả. Ồ, đúng thiệt là rất là nhiều cô, cũng chưa là phái nữ. Dĩa đầy đủ á. Đó. Dĩa đầy đủ. Ý, có thùng trà đá, để mình lại lấy thùng trà đá, uống miếng nước. Đây, nước trà. Ui, sôi động. Uống cho bạn các bạn. Quá sôi động luôn á. Nhộn nhịp, đậm chất Sài Gòn. Đây. Đấy. Hết bèo rồi. Hết còn có bánh đúc không à. Đây, ăn đi cái bánh này, dạng dở. Mặc dù là nãy mình ăn cơm rồi, nhưng mà thật sự là dĩa bánh này nó ngon. Cái nước mắm như này, mọi thứ nó hòa quyện, và lớp bánh, cái bột bánh nó không ngán. Thông thường Phú ăn á nha, chắc là bánh này á, người Phú ăn là bánh bèo, bánh đúc. Cái thứ bánh mà Phú ghét nhất là cái bánh hồi nãy, bánh ít trần. Nhưng mà có thể nói là cái bánh ít trần này mình ăn dễ ăn, nó không có bị dính, là cái điều quan trọng. Trời ơi, có nhiều chỗ mình lỡ mình có một lần mình kêu một cái bánh ít trần á, trời ơi mình nhai hoài, nó dẻo quá, nó không có đứt được nên nó cứ dính lá họ ngán luôn. Lịch sử như thế này qua miếng chè vô chè đá quá đậm chất Sài Gòn. Rồi chúng ta sẽ lấy ý kiến của một vị thực khách quen của cô gái nha. Đây là chị Diễm. Dạ chị ơi, chị Diễm là chị cô gái là bán thấy 40 năm rồi. Chị Diễm đã ăn được bao nhiêu năm rồi? Chị lâu lâu thỉnh thoảng chị chạy qua chị ăn, rảnh giờ nào ăn giờ đó. Chị cũng ở gần khu vực chị này. Chị cũng ở Bình Thạnh. Dạ. Chị ở Vạn Kiếp. Dạ. Trong các món bánh ở đây em thấy có bánh bèo, bánh khọt thì thường là chị thích ăn bánh nào nhất? Chị thấy bánh bèo á,
ăn nó ngon, bột thì nó không có ngán. không có ngán. Cô cũng để nước dừa nó vừa phải thôi. Dạ. Một dĩa đó mình ăn thì cảm thấy là ok. Có chả lụa này nọ nữa. Dạ. Nhưng mà thường em thấy là mới giờ có 2 giờ, tức là buổi trưa là chị đã ăn cơm chưa? Mà chị bây giờ là chị ăn cái này nữa. Chị sáng á, chị ăn xế á, trễ một chút á, nên giờ chị ra đây chị ăn. Chè cũng Ăn một chè ngon. Dạ. Chè cô làm khoai môn dẻo, nếp rồi nước dừa, nó vừa đủ để mình ăn, không có ngọt lắm. Dạ. Cảm ơn chị Diệp ý kiến. Nãy em cũng ăn cơm rồi đó, mà qua đây em ăn vẫn còn là nói chung là không có bị ngán cái bánh. Đúng rồi, cái dẻo lắm, bánh dẻo mà cô làm nó vừa ăn. Dạ rồi, cảm ơn chị Diệp rất nhiều. Rồi, chào em. Miếng cuối. Gì đấy? Chua. Ăn như vậy thì thường quá. Cả nhà. Húp cái nước này mới bá đạo rồi. Tao lấy hũ cho mày húp luôn. Tao lấy thêm chén nữa nha. Đây. Đó, thấy không? Cả nhà thấy nước mắm không? Mắm ngon. Không mặn quá mặn. Trời ơi. Chè khoai môn. Mời cả nhà ăn chè 7.000. Khoai môn, cốt dừa. Nó cũng vừa béo vừa phải, không quá ngọt. Và cái khoai môn bùi ngọt hòa với nước dừa. Cái này có đậu phộng hay sao ta? Rất ngon ha. Nó ngọt nhờ những cái nếp này. Phải nói là không biết là mọi người sao. Quên chia sẻ mấy cái vụ ăn mấy món này trước. Mình nhớ hồi kỳ có một lần nói mình là con trai gì đâu mà tối ngày đi ăn hàng này nọ. Trời, tôi làm review thì phải ăn, phải chia sẻ với mọi người để mọi người ai cũng có ai mà có cùng sở thích nhu cầu ăn uống thì đi ăn, chứ tự nhiên đi chửi tôi mình đi ăn hàng ngày trong khi họ không phải là người ăn uống, đi vô kênh ăn uống đi comment gì đó. Ngộ nhá. Ngộ thật. Ngộ. Không thể hiểu được những người đó. Thật sự. Không thích thì có thể đi bỏ qua, mà tại sao phải tự nhiên đi so mó một cái việc không liên quan tí nào. Rồi trở lại vấn đề thì không biết là mọi người cảm thấy quán này như thế nào. Nhưng riêng cá nhân Phú á thì Phú thường đi quay, Phú thích những cái quán ở nhất là nếp hẻm như vậy và mang cái đậm nét Sài Gòn như vậy. Tại vì bây giờ hiếm còn những cái hàng quán giống như vậy mà lại ngon, rẻ. Cái thứ hai nữa là Phú sẽ mang được, Phú nghĩ là chắc là ít nhiều gì cũng mang được cái cảm giác đến cho những cô chú anh chị hay là các bạn nào đang ở xa xứ sẽ nhớ về Sài Gòn. Nó gần gũi và nó ấm áp như vậy. Tiếp nha. Đó, hết việc chén chè. Rồi. Ngon thật. Rồi. Đấy còn 7 phần chè mang về. 7 phần chè, mình 4 phần, bạn Mèo 3. Dạ. Tôi tưởng mày ăn 7 phần. Cô tách riêng giùm con nha. Bịch 3 bịch 4 nha cô. Đây, tới lượt tới ăn rau câu. Đây. Đấy, chảnh này. 7.000 một bịch thôi. Nó hấp tạch luôn rồi cả nhà. Từ lúc mình tới đây đến quay đến giờ là khoảng chỉ có nửa tiếng thôi đó, mâm bánh sạch trơn rồi. Đây, sớm nè. Còn mấy giờ? Mới có 3 giờ à. 1 tiếng. Đúng 1 tiếng nói cô hấp bánh rồi đó. Cô bán ít vậy cô? Tiêu chuẩn là nhiêu đó. Tiêu chuẩn như đó hả? Làm không nổi. Nó dễ. Rau câu rất là chắc chắn. Ngọt vừa. 5.000 một chén. Đem ra tao có chả giò không đó thấy không? Mà không có thì bỏ vô không được ra. Bún xào chay ngày 15/1 nha cả nhà. Nghe nói là cũng rất là hấp dẫn mà không biết là cả nhà có muốn mình quay không? Nếu mà muốn để lại bình luận dưới nha. Với lại 2 chén sao? À. Đó 2 chén nữa là 2 chén đó.
ngon quá. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những clip hấp dẫn kế tiếp. Ai đã từng là thực khách của cô để lại bình luận dưới nha. Có thôi làm dữ. Bớt có hả? Có tờ hả?